Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it. So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. And tonight, ooh, ooh, you look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful. Thank you.
xưa thì cũng được ông các bà, các chú các bác, cô các cậu, anh chị em có mặt trong buổi lễ ăn hỏi sáng hôm nay. Lời đầu tiên thì xin chân thành cảm ơn sự có mặt của quan viên hai họ và cảm ơn họ nhà gái đã dành sự đón tiếp ấm áp cho họ nhà trai. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là ông Nguyễn Văn Thanh, bố của cháu Khánh. Đây là bà Nguyễn Thị Liệu, là mẹ của cháu Khánh. Đây là ông về trên, ông cầu của về trên của các cháu. Đây là ông chú, nghĩa là trưởng họ. Bên đó là ông cụ đấy đấy, ông cụ của hai cháu đấy đấy. Trẻ cụ trẻ quá. Còn đấy là Thanh Tín, chú Mư ở cạnh bên. Sau kia cũng là chú Mư và cùng là chú Bác. Còn anh ấy trong đoàn, trong anh em, trong quá trình trò chuyện chúng ta tìm hiểu. Xin báo cáo với hai họ. Sau một quá trình đi lại tìm hiểu của hai cháu và được sự đồng tình của hai gia đình, ông bà hai bên, hôm nay họ nhà trai tìm kiếm cái lễ vật gồm có như vậy là trâu cáu, rồi rượu bánh, trà thuốc, tức là kéo cái phong tục của quê hương đến để làm cái lễ ăn hỏi của cháu. Và cảm ơn bên họ nhà gái đã nuôi dưỡng dạy dỗ cháu trưởng thành và tin tưởng như vậy là gả con cho họ nhà trai, và cũng là tin tưởng như là cho cháu Khánh làm rể của họ nhà gái, và cũng nguyện vọng của hai cháu là muốn xây dựng gia đình tổ ấm với nhau thể theo cái nguyện vọng của các con, và cũng mong muốn các con xây dựng cuộc sống hạnh phúc lâu dài về sau này. Nhưng một lần nữa thì chúc cho cái buổi lễ hội của chúng ta diễn ra tốt đẹp, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc cho tình thông gia ngày càng gắn bó. Xin trân trọng cảm ơn.
ngoại thành xa anh lại về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cau ly chúng bơ lâu. Xưa đã cùng em vui buồn trâu, nghiêng nắng hàng câu xanh rạng rào, bên giàn thiền ly bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh lại về qua, ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo ba ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nơi ấy bao in oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phù lòng, anh luôn cầu mong sẽ có một ngày em về thăm quê, hỏi cuối châu cây và hỏi buông câu con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng lén lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em trông. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau, hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh giữ về quê thăm nội thành. Dâu hiền thể thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng Việt Nam mắt người sáng quắc, nghe đâu đây tiếng vọng hòa bình. Lệ mừng nhòa đôi mắt long lanh, nghe tin con vẫn còn ngày xanh. Một cành hoa em cài mái tóc, anh đưa em qua quãng đường dài. Về thành đô anh mây áo cưới, ta thương nhau xây dựng ngày mai. Từng ngón tay đàn vào ngón tay những
ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Trước mặt mọi người cho phép hai con đứng hôn nhau một cái.
nghiêm đi. Ông trời sẽ duyên cho hai ta nên lấy nên đôi, để đêm đến nói nhớ chẳng còn xa xôi. Mà nếu anh thích thì cứ nhắc ra đi anh ơi, xin anh đừng chần chờ gì nữa mà. Ông bà ta thường nói cứ giàu phải có hiện tại, và để lòng bài ứng với tình cảm và những công lao dưỡng của mẹ thì hôm nay trong cái diễn học tài. Thank you.
Cho
trầu. Mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu, áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vẫn nhiều vàng vượt đầu, son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em vườn trái xanh màu. Gái sắc trai tài lại hiền, dâu rể duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Bằng lòng đi em quê miền Tây quen khói lam chiều, cầu tre lắc léo bướm ong phường hồng ve kêu, giếng nước gào cua tình yêu, chim liễu lo chuyện cành điều, ngô lúa sai quằn mì nhiều. Nè bằng lòng đi em quà cưới anh nhiều. Suốt đời và
quên mình với nhau để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoang hôn thơ mộng là thu rơi, nơi rừng thông xuyên địa đàng. Tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi, rất hoang sơ, rất mơ hồ và thật nên thơ. Qua đêm nay sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn sâu thẳm trong. Sẽ chung sống suốt đời phải không em ơi, anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Thank you.
phiền cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hai. Quý vị khách quý thân mến, tình yêu là món quà vô giá mà tạo hóa ban tặng cho tất cả chúng ta.
Nhờ có tình yêu mà chúng ta có thể vượt qua tất cả mọi khoảng cách trào cản cũng được thu hẹp lại. Và nhờ có tình yêu mà ngày hôm nay chú rể và con dâu đã nắm tay nhau đến bến bờ hạnh phúc của riêng mình. Và để cảm ơn những vị khách đặc biệt đã có mặt đông đủ tại hôn trường ngày hôm nay, thì xin được trân trọng kính mời chú rể và con dâu hãy nắm tay nhau cúi xuống gửi lời chào, lời cảm ơn đến tất cả mọi người. Xin mời chú rể và con dâu. Và hãy cho một tràng pháo thật lớn, thật đông nhiệt để chào đón sự hiện diện của chú rể và con dâu, sự hiện diện của hai vòng hai gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, yêu nhau thì mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, một ngày không đến thì ba bốn ngày. Ngày hôm nay một ngày đặc biệt, ngày mà chú rể và con dâu chọn ngày để tôn vinh tình yêu hạnh phúc của riêng mình. Và ngày hôm nay được sự đồng hành của chính quyền hai địa phương, được sự tác hợp của hai họ hai gia đình và được sự đồng hành của quý vị, thì chú rể và cô dâu chính thức nhận duyên tổ chồng. Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, cho phép chúng tôi những người làm chương trình xin được long trọng giới thiệu và tuyên bố chương trình lễ thành hôn của chú rể và cô dâu xin phép được bắt đầu. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, sinh con ra nuôi con lớn khôn, tận mắt chứng kiến những đứa con yêu thương của mình hạnh phúc bên người mình yêu là điều khát khao mong mỏi của những bậc làm cha làm mẹ. Bởi lẽ đất biển mênh mông thì không đông đầy tình mẹ, mây trời đồng lộc không phủ kín công cha. Tạo tận sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, gánh nặng đời cha che chở cho con. Ngày hôm nay chúng ta có mặt tại đây để cùng nhau cung phúc chúc mừng tình yêu hạnh phúc của Ngọc Khánh và Hồ Dung. Và bên cạnh đó, ban tổ chức của chúng tôi xin phép được loan tin để chúc mừng tình thông gia giữa hai họ hai gia đình. Xin được trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị. Về phía họ nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu với quý vị ông Nguyễn Văn Thành và bà Nguyễn Thị Liễu đến từ tổ dân phố Quyền Thượng, phường Kỳ Trinh, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh. Xin phép kết tình thông gia với họ nhà gái ông Hồ Văn Hải và bà Hồ Thị Thủy đến từ xã Quỳnh Hậu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Và hãy cho một tràng pháo tay để chúc mừng tình thông gia của chúng ta. Và trong giây phút này đây, xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Thành là bố của chú rể sẽ đại diện cho hai họ hai gia đình có được lời phát biểu cảm ơn. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa ban tổ chức và kính thưa quan viên hai họ, kính thưa toàn thể bạn bè thân hữu gần xa của hai gia đình, của hai con. Và trải qua một thời gian tìm hiểu, hai con chúng tôi đã có nguyện vọng về sống chung một nhà, cùng nhau xây dựng tổ ấm. Thể theo nguyện vọng của con, được sự đồng ý của chính quyền địa phương, được sự đồng ý của hai gia đình, hai họ. Ở hôm nay, ngày lành tháng tốt, gia đình chúng tôi và tổ chức lễ thành hôn của hai con. Và sự có mặt của quan viên hai họ, của bạn bè, anh em và thân hữu gần xa của hai gia đình, của hai con đã đến và chúc phúc và cùng và chung vui với gia đình ở trong buổi trưa hôm nay. Không biết nói gì hơn, thay mặt cho gia đình và tôi xin trân trọng cảm ơn đến cái tình cảm sâu sắc của hai họ, của anh em bạn bè và thân hữu gần xa đã bớt chút thời gian về dự lễ chung vui cùng gia đình và hai cháu trưa hôm nay. Xin một lần nữa xin trân trọng cảm ơn và chúc hai họ anh em bạn bè thân hữu gần xa lời chúc sức khỏe, lời chào hạnh phúc, bình an. Xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn những lời phát biểu ngắn gọn đầy xúc tích của bố Nguyễn Văn Thành. Và xin được trân trọng kính mời quý thông gia chúng ta có thể bắt cái tay đoàn kết được không ạ? Trân trọng kính mời hai quý phụ huynh chúng ta cùng nhau bắt cái tay đoàn kết, chúc cho tình thông gia của chúng ta mãi mãi đoàn kết thắm tươi. Và hãy cho một tràng pháo tay để chúc mừng tình thông gia của chúng ta. Vâng, xin được trân trọng kính mời các bậc phụ huynh chúng ta có thể đến với những bàn tiền để chúng ta cùng chứng giám những nghi lễ tiếp theo của chú rể và dâu. Xin được trân trọng kính mời.
Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, đó là lời nhắn nhủ của những bậc làm cha làm mẹ, và kể từ giây phút này hai bạn sẽ có một cánh nặng rất là tuyệt vời hơn nữa, đó sẽ là cùng nhau vun vén được tình yêu hạnh phúc và vun vén được tình cảm của hai họ hai gia đình. Chúc hai bạn hoàn thành xuất sắc là giao hiền là lễ thảo. Kính thưa quý vị khách quý thân mến, ai dâng cánh cho chiếc bay về tổ, ai dẫn đường cho đôi trẻ yêu nhau. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, một ngày không đến thì ba bốn ngày. Tình yêu của chú rể và cô dâu bắt đầu từ đâu và đến với nhau từ lúc nào thì chắc hẳn chúng ta không thể biết được. Bởi lẽ chỉ có thuyền mới biết biển mênh mông thế nào, chỉ có biển mới biết thuyền đi đâu và về đâu. Để rồi họ đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ, thì ngày hôm nay họ sẽ chính thức về chung cùng một nhà, khép đôi mi chung cùng một giường, mơ chung cùng một giấc và thức giấc chung một giờ. Và trong giây phút này đây, xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị hướng mắt về sân khấu để đến với nghi lễ hạnh phúc nhất, tuyệt vời nhất và trang trọng nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đó chính là giây phút mà chú rể và cô dâu chính thức trao cho nhau kỷ vật thiêng liêng của tình yêu, chiếc vòng nhẫn cưới chính thức lên trên vòi rồng. Trước tất cả quý vị, xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, chiếc vòng nhẫn cưới một kỷ vật thiêng liêng cao cả tình yêu. Chiếc vòng là một vòng tròn không có điểm đầu, không có điểm cuối. Nó thể hiện được tình yêu là vô cùng, là bất tận, là mãi mãi. Và kể từ giây phút này, hai bạn sẽ cùng nhau đồng thăm, đồng khổ, vượt qua mọi gian nan thử thách của cuộc đời. Bởi lẽ trong cuộc sống không phải lúc nào cũng đạt được những người, không phải con đường mình đi, mà lúc nào cũng tài để hoa hồng. Đâu đó còn những khó khăn và vất vả nữa. Chúng tôi tin tưởng rằng bằng tình yêu, sự sẻ chia, đồng cảm, hai bạn sẽ vượt qua tất cả. Chúc hai bạn trăm năm bình viên mãn, bắt đầu nghĩa cô thiện. Tiếp theo chương trình, xin được trân trọng kính mời chú rể và con dâu, chúng ta hãy tiến tới phía bên trái và chúng ta hãy đến với những vị ngọt của tình yêu với những chiếc bánh phù thi thật là tuyệt vời này. Xin trân trọng kính mời chú rể và con dâu. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời chú rể hãy cho một tràng tay thật lớn nữa để chúc mừng hạnh phúc của chú rể và con dâu. Hãy tiến tới những tháp clean mà ban tổ chức đã bày sẵn để chúng ta cùng nhau chinh phục cuộc sống và hạnh phúc này. Trân trọng kính mời chú rể và con dâu. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, khi mà những con suối cùng tìm về với những dòng sông, để rồi những dòng sông cũng đổ về biển cả, lại khoảnh khắc là thời điểm họ đã cùng nhau nắm tay nhau bước trên con đường mà họ đã sống. Em như một chén rượu đầy, anh yêu thích mà lòng đã say. Để em phải chân trở ngay, anh chỉ đốt cả để xây xuất thật. Những cung bậc tình cảm, những cung bậc cảm xúc. Và để rồi hai con tim cùng chung một nhịp đập, hai dòng máu cùng chung một lối đi. Đó chính là lối đi của tình yêu, hạnh phúc và gia đình. Xin được trân trọng kính mời chú rể và con dâu, chúng ta hãy tiến chính giữa sân khấu của chúng tôi thì tất cả những vị khách đặc biệt sẽ được chiêm ngưỡng giây phút tuyệt vời này. Kính thưa quý vị, và sau đây xin được trân trọng kính mời quý vị, chúng ta hãy cùng nhau dâu để chúc mừng. 1, 2, 3, chúc mừng tình yêu hạnh phúc của chú rể và con dâu. Xin mời. Được cảm nhận được tất cả quý vị và cảm nhận với tình yêu hạnh phúc của chú rể và con dâu. Một lần nữa xin chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, đồng hành với tình yêu hạnh phúc của hai em và chúc mừng hơn nữa tình yêu hạnh phúc của hai em, thì về phía khách sạn Mường Thanh có món quà để chúc mừng tình yêu hạnh phúc của chú rể và con dâu. Và sau đây ban tổ chức xin được trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Hoài, Phó Giám đốc khách sạn Mường Thanh lên tặng quà để chúc mừng cho chú rể và con dâu. Thank you.
Vâng, hãy cho một tràng vỗ tay để cảm ơn món quà đặc biệt của khách sạn Quận Thanh. Xin được trân trọng cảm ơn khách sạn Quận Thanh và đồng hành và chung vui với tiệc cưới và chúc mừng hạnh phúc cho chú rể và cô dâu. Thì về phía công ty trách nhiệm hữu hạn tiếp vận và vận tải Đại Việt, nơi mà cô dâu đang công tác, cũng có món quà để chúc mừng hạnh phúc cho chú rể và cô dâu. Trân trọng kính mời đại diện của quý cơ quan. Vâng, hãy trao một tràng vỗ tay thật lớn để cảm ơn sự động viên kịp thời và rất đặc biệt của quý cơ quan mà nơi cô dâu đang công tác. Xin được trân trọng cảm ơn ông rất nhiều. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, vậy là những nghi lễ tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay thì chú rể và cô dâu đã hoàn thành xong. Và tiếp theo chương trình, xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu hãy nâng hai ly rượu hồng của mình lên đến từng bàn tiệc một để cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị có mặt tại khách sạn Quận Thanh để chúc mừng hạnh phúc cho chú rể và cô dâu. Xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sông lá này về qua trận xanh nhớ giới con đò xưa vẫn vậy câu vì quê hương chia tay mở cảng trường sông Hà đợi nửa tiền giặc gân cái muối mặn xin người dừng ngày mai nếu em đã theo anh về.
ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Trao nụ cười khẽ ngại ngùng, anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đem về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn sẽ vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Mm.
Mai này em giấu đi thì anh có còn yêu em như lúc đầu. Khẽ mỉm cười anh nói em thật ngốc nghênh, anh yêu em đến khi nhắm mắt xuôi tay. Thôi thì em giấu cho riêng anh ngôi nhà trong trái tim em. Lúc giận hơn trách móc, lo sợ mất nhau, xin hãy tựa vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn sẽ vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đêm về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Tình yêu cứ thế đông đầy trong anh từng ngày. Vì quá yêu em nên không thể làm gì khác. Chỉ cần ta chỉ là thử thách, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta sống du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi em theo anh vào nhà. Tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời.
che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi